when I come on the show. No. No, it You isn't. always look like. No, you should see me the other days. và các vấn đề thẻ xanh, thi quốc tịch. Nếu quý vị cần giúp đỡ, xin vui. Khang Nguyên xin gửi lời chào đến tất cả quý vị khán thính giả của đài VSAM 1040 tại thành phố Chicago. Vào buổi trưa thứ Sáu này, Khang Nguyên một lần nữa cùng với luật sư Mike Akers cùng với tất cả quý vị biết qua những thông tin, những kiến thức rất là bổ ích khi mà chúng ta lái xe trên đường mỗi ngày đi làm hoặc là đi tới những công việc sinh hoạt cần thiết, thì cái việc chiếc xe nó gắn liền với đời sống hàng ngày của mình là vô cùng mật thiết. Nhưng mà có những chuyện xảy ra không may khi mà quý vị đang lưu thông trên đường, thì văn phòng luật sư Akers Law Firm sẽ là người giúp đỡ cho tất cả quý vị, đặc biệt là đồng hương của mình tại những tiểu bang như là Illinois hay là quý vị ở Wisconsin hay là Missouri, những tiểu bang vùng lân cận. Thì quý vị nếu mà muốn biết thêm thông tin về là như thế nào khi mà quý vị bị dính tới một vụ tai nạn xe cộ, thì cách xử lý ra sao để cho hợp lý nhất và bảo vệ quyền lợi của mình ha. Okay, so it's really nice. It's really my pleasure to see you again. Yeah, this week and next week too. Yeah, thanks. Thanks for having me back on. Okay, so last time we had a talk show with Taylor and talked to the audience about how they're gonna deal after the accident. But it's really important, so I want to emphasize one more time this week. So let's jump into the talk show. Okay, the first question I give you today is, can you give me just in short what are 3 things I need to do after I got into the car accident? Yeah, so I'd say these are the most important things, and I know we've gone over this in the past in depth, but if people can remember 3 things when you're involved in an accident. The first thing is call the police. The second thing is you want to get medical treatment right away if you're injured or think you're injured. And then the third thing is contact a lawyer. Yes, that's really summarize 3 things that you need to remember. Và bởi vì là hồi trước giờ Khang Nguyên và luật sư đã làm cũng khá là nhiều talk show về tai nạn xe cộ rồi. Có lẽ là quý vị nếu mà đã theo dõi trong nhiều cái chương trình lần trước thì quý vị cũng đã biết. Nhưng mà Khang Nguyên muốn nhắc lại một lần nữa là 3 điều cốt yếu nhất mà quý vị cần phải lưu ý sau khi mà quý vị có liên quan tới một vụ tai nạn xe cộ, nhất là quý vị là nạn nhân trong vụ tai nạn đó. Thì đầu tiên là quý vị phải gọi cho cảnh sát. Gọi cảnh sát thì họ sẽ tới ngay tại hiện trường vụ án, ở ngay chỗ tai nạn xe cộ, và quý vị còn nói chuyện với cảnh sát. Nếu mà quý vị có khó khăn trong việc nói tiếng Anh ha, thì đồng hương của mình lại có một người sẽ giúp cho quý vị phiên dịch, đó là anh Quý Ngọc. Thì quý vị có thể gọi đến số của anh Quý Ngọc khi mà quý vị cần tới sự giúp đỡ, nói chuyện với cảnh sát cũng như là tất cả những công việc ở đằng sau đó. Ví dụ như quý vị hãy gọi đến số là 773 906 9999, 773 906 9999. Tiếp theo là quý vị phải cần được thăm khám sức khỏe ngay lập tức. Thì quý vị nào mà bị nặng hay nhẹ gì cả thì quý vị cũng rất là khó khi mà mình nhìn một cái vết thương, mình thấy chảy máu hay là mình đau tại chỗ thì dĩ nhiên thì quý vị sẽ cần đi xe cứu thương ngay lập tức. Nhưng mà quý vị cứ thấy là mình không sao cả, bước ra nghĩ là mình ổn, không có gì, thì không phải như vậy. Quý vị cũng cần phải kiểm tra xem thử là mình có bị ảnh hưởng gì bên trong hay mà mình mắt thường không thấy không ha. Và cuối cùng là quý vị nói chuyện với một cái vị luật sư. Quý vị có thể gọi trực tiếp cho văn phòng luật sư Akers Law Firm, nhưng mà tốt nhất thì Khang Nguyên vẫn nghĩ là liên quan về tới pháp lý thì quý vị cần một người Việt để giúp cho quý vị ở tất cả mọi thủ tục giấy tờ, cũng như là cách mà luật sư rồi bệnh viện hay là những bác sĩ y tá giao tiếp với quý vị như thế nào cho thuận tiện nhất thì quý vị gọi cho anh Quý Ngọc là số 773 906 9999. Okay, so as I see that when people get involved in an accident, after they call the police and the ambulance, then they think of calling the car insurance company. Right. Is it right or wrong? It should or shouldn't? Don't call your insurance company. And I want to go back to, I always think it's really helpful on shows to give you a real life example of why things are important, because I can say, call the police, I can say get medical treatment, I can say talk to a lawyer, and let me give you an example of why it's important to call the police. A couple of years ago, I was on my way to work. I was at a stoplight, and I was the second car. There was a car ahead of me, then the stoplight, and there was a car behind me. The light was red, the light turned green, the car ahead of me went, and the person behind me thought it was me going. And she let her foot off the brake, hit the gas, and ran into me. I hadn't even moved forward.
We get out of the car. I wasn't injured. I mean, she tapped my bumper, but there was property damage. I said, let's just exchange information. And you just hit a lawyer. Yes, totally. I actually gave her my card saying, here's my contact information. I took a picture of her driver's license. I took a picture of her auto insurance. She had Geico insurance, good insurance. And she apologized and said, submit it to her insurance. They'll take care of everything and pay for it. Anyway, I go to the office. I tell the story to everyone at the office, and they all sort of laugh that I'm a personal injury attorney. We handle car accidents. Someone hit me, got pictures, everything, the whole nine. I submit the claim to her insurance company. Her insurance was expired, and her driver's license had the old contact information on it. Okay. So now and what I did first is I went and got an estimate for the bumper, and I have a newer car, so it has sensors on it. So although it looked like a minor, minor property damage. Okay. Anyway, the bill was about $2,500 to fix it. It's not minor. Right. And the point is, I was in a rush. I was coming to the office. I did not call the police. The police would have run her license plate. They would have run her driver's license. They would have checked her. They would have done all these things and then I would have had proof and evidence, something like a police report. I did none of the above, and she didn't have insurance, and it was her old address on the driver's license. I tracked her down. She ignored me, and I was stuck with the bill. So if you're involved in a car accident, I know sometimes it's not the most convenient. Yeah. Call the police so there can be a police report. Okay. All right. Thank you so much for your real example, about your case too. It's not other person's cases. It's mine. So I was stuck. It's yours. I was stuck with the bill. And then here, why this is... you say $2,500? $2,500. So I have insurance, and but my property damage deductible... I see how much for $1,000. Okay. So if I were to submit the claim, my insurance, may go up. Right, I know. So, and I have $1,000 deductible. So the question is, did I want to run the risk of my insurance going up over $1,500? To me, it wasn't worth it because, so anyway, I never even fixed my bumper. Don't tell anyone. You can't. That's my choice too. If I'm in your case, scenario, right. Yeah. So I never paid up $1,500 because of someone hit my car. So it's real minor, but the whole point is stuff like this happens to everyone. Yeah. She didn't have insurance. I was in a rush and didn't do a police report. So okay. Do a police report. Thank you so much. Sure. Vâng, thưa quý vị, Khai Nguyên vừa mới đặt câu hỏi cho luật sư đó là quý vị có cần phải là gọi cho công ty bảo hiểm liền không ngay sau khi mà quý vị bị đụng xe ha. Thì luật sư cũng đưa ra một cái ví dụ thực tế, đó là cái luật sư đã trải nghiệm rồi. Thì quý vị tưởng tượng mình đang đứng ở một cái góc ngã tư đúng không? Thì luật sư đang đứng sau một chiếc xe, và sau luật sư thì có một chiếc xe nữa, và cái đèn đỏ chuyển qua xanh thì cái xe đầu tiên đã di chuyển rồi, nhưng mà luật sư thì vẫn chưa đi. Thì cái người ở phía sau lại tưởng là chuẩn bị đi rồi, thì người này lại đạp ga và hít vào đằng sau xe của luật sư Mike. Và lúc đó thì hai người lại không có gọi cho các cảnh sát tới, mà không có cái police report luôn. Nên là quý vị biết mà gặp đúng người luật sư nữa thì luật sư sẽ nghĩ là luật sư sẽ có thể là liên lạc với công ty bảo hiểm cho cái người này. Thì luật sư đưa cái thông tin cá nhân, rồi có chụp lại hình ảnh, chụp lại bằng lái xe của người lái xe ở phía sau mình á. Thì lúc đó mới phát hiện ra là bảo hiểm á thì là đã hết hạn rồi. Còn cái thông tin cá nhân trên cái bằng lái xe của cổ đó thì nó đã là thông tin cũ, nó không phải là cái địa chỉ mà cổ đang ở luôn. Thành ra là luật sư đã kiếm rất là nhiều cách để liên lạc với cô, nhưng mà cô đã hoàn toàn là phớt lờ cái chuyện mà phải trả tiền đó. Thì luật sư cũng có đi xem thử là chiếc xe của mình á, rất là may luật sư là không có bị gì cả về cơ thể của mình, không bị sức khỏe ảnh hưởng gì, chỉ là chiếc xe thôi. Thì cũng được một cái giá định là khoảng 2.500 đồng, khoảng 2.500. Nhưng mà deductible trong cái bảo hiểm của luật sư là tới 1.000 rồi. Thì tính ra là nếu mà bản thân mà luật sư gọi cho công ty bảo hiểm của mình á, thì phải trả tới 1.500. Thì luật sư cũng suy nghĩ là nó có đáng hay không. Bởi vì là có thể công ty bảo hiểm gọi thì họ sẽ đền đó 1.500, nhưng mà đồng với cái chuyện là họ đền thì cái tiền bảo hiểm mình mỗi tháng premium nó cũng sẽ tăng lên. Thì luật sư thấy là không có đáng. Nhưng mà đây là một cái bảo vệ cho tất cả quý vị, đó là khi mà quý vị
đi ra tới cái chỗ mà tai nạn xe cộ ngay hiện trường thì quý vị phải chụp hình và kêu cảnh sát tới để họ làm cái report cho mình, một cái báo cáo như vậy, để nó không có cái bằng chứng gì. Khi giống như luật sư nghĩ là mình gọi bảo hiểm nó sẽ đơn giản thôi, nhưng bởi vì không có bằng chứng thì hai bên đều rất là khó khăn trong cái việc là đòi tiền bảo hiểm bên kia, rồi cố gắng tìm cổ mà tìm cũng không ra. Thì trên đường có rất nhiều người lái xe giống như cái người lái xe phía sau xe của luật sư quý vị ạ. Họ đổi địa chỉ liên tục mà họ lại không thông báo, không đổi bằng lái, hay là bảo hiểm của họ đã hết rồi mà họ lại không để ý, thậm chí họ có biết họ cũng phớt lờ và họ lái xe như vậy. Thì đó là người mà chúng ta nếu mà bị đụng xe sẽ là người bị thiệt hại nhiều nhất. Và quay trở lại với câu hỏi, đúng vô cái ý là luật sư nói là quý vị phải kêu police, sau đó là quý vị không nên gọi công ty bảo hiểm mà hãy gọi cho luật sư, một luật sư mà quý vị tin cậy nhất, để cho bên luật sư sẽ nói chuyện với công ty bảo hiểm để có thể đền cho quý vị một cách xứng đáng với những gì mà quý vị mất mát á. Ngay cả là thiệt hại về xe, về tài sản hay là về sức khỏe của mình thì quý vị cũng cần được mà một bên gọi là bảo vệ cho quyền lợi của tất cả quý vị. Nếu quý vị không có cần phải gọi công ty bảo hiểm liền, nhưng mà quan trọng nhất là phải gọi cảnh sát và sau đó gọi cho luật sư. Ok. Hey, it's long explanation, huh? You must have told the story. You're a good Right. storyteller. I have to translate your story, and that I have to add some details that I know when I did a talk show with you just like a couple of weeks ago. Yeah. So yeah, I had some points to analyze what I know and analyze your question. Awesome. So you're listening. You're learning. Right? Yeah, I'm learning. Awesome. For real. Okay. So should I get a medical treatment from the scene of the accident if I'm injured? Sure. So should we go back? Let's talk the insurance question that you were going to ask me about the contacting the insurance company. Yeah. Should you do it? The question, so in my situation, if it's a minor fender bender and you're really not injured, it's okay to talk to the insurance company. Yeah. If you're injured, don't talk to the insurance company, the car insurance company, even your own car insurance company. And here's why this is so important. When you're talking to the insurance company, they're trying to minimize your injuries. They're trying to minimize your damages. So, highlight. I'm sorry? Highlight the minimize. Yes. So the at-fault driver is going to start hounding you. Yeah. What happened? How do you feel? Are you okay? And then you for sure don't want to talk to them. You also don't want to talk to your own insurance company, because if the other driver doesn't have insurance, you're going to be going after your own insurance company. Yes. And so insurance companies are always trying to deny claims or minimize claims. Okay. They're for-profit business. The more money they bring in, Right. the less money they... So if you're injured, the bottom line is don't talk to an insurance company. The moment you hire us, the same day, we send out letters to everyone saying, we represent this person, don't contact them, everything should go through me. And the insurance companies immediately stop and everything goes through us. And then we can filter it, we can disclose information when we want to and how we want to. And the reason that's so important is if you're involved in an accident and you're injured, and the insurance company asks you, oh, how do you feel? And you say, oh, I'm okay. Yeah, I'm okay. My back's a little bit sore. They're going to then note the file saying they talked to you a day after the accident and you're okay, your back's a little bit sore. Well, come 2 months later on down the road, if you've gone through extensive PT, physical therapy, it hasn't worked, and maybe you need to get injections or like the worst case scenario surgery, they're going to say, fast forward to trial, we spoke after the accident, right? And you said your back was a little bit sore, but you were okay. And now you want $1 million. And so they attack your credibility. And so anyway, Police and the insurance company will they have a sentence right before our conversation that you're on the recorded line. That's the proof, right? Yeah. I don't know if the police do that. For sure, insurance companies. They always, you're on a recorded line, a recorded statement, and they're going to focus on you saying you're okay. They're not going to focus on your back being sore. So your statement will against you. 100%. Right. So when you hire a lawyer, hire us, everything comes through us, and you don't have to worry about the insurance company, because they're going to come off super friendly. Yeah. Oh, I'm so sorry about the accident. I want to help you out. You're in good hands. You know all the commercials, right? Right. We're by your side. It's not true. Okay, so if the insurance company just go after me, call me all the time, so what I'm gonna say to the insurance company?
if I hire you already? Oh, call my lawyer. Call my, that's That's it. And I'll tell you what, there is, as much as they're always trying to minimize claims, minimize damages, super friendly, the moment you say lawyer, they won't contact you anymore. Just turn up their face. Yep, I have a lawyer. 100%, yeah. And then that's it. And then also what's good about this is, honestly, the exact same day we are retained, the first thing that pops up on our list, on our events, our case management software is we send out, it's called a notice of representation letter. Okay. And we send it to everyone. We would send it to your insurance. We'd send it to the at-fault driver's insurance. We'd basically say, hey, we're involved, contact us. Okay. And then our clients are never harassed or called by the insurance company. Okay, yeah, nice. So it's really to protect your interest, even though you may think, it's my insurance company, what's the big deal? If the other driver doesn't have insurance, you're going to be going after your own insurance company for an uninsured motorist claim. So what you think you are telling to your insurance company, oh, I pay premiums, they're on my side, you know, it's not true. Okay. All right. Thank you so much for your excellent answer. Okay, vâng, thưa tất cả quý vị, Khai Nguyên sẽ dịch lại ha. Lúc nãy thì Khai Nguyên có đặt một câu hỏi á, thì Khai Nguyên đã nói quý vị rồi, nhưng mà luật sư thì muốn bổ sung thêm, đó là quý vị có nên gọi công ty bảo hiểm ngay sau khi mà quý vị bị đụng xe hay không. Thì cái vấn đề là luật sư đã nói lại rất nhiều lần là quý vị không nên gọi trong công ty bảo hiểm, mà quý vị chọn một luật sư nào đó phù hợp và quý vị tín nhiệm như là luật sư Across Law Firm. Quý vị có thể gọi cho anh Quý Ngọc qua số là 773-906-9999, 773-906-9999. Để làm gì thưa quý vị? Thì luật sư sẽ gửi ra một cái lá thư là cái thư đại diện pháp lý cho quý vị. Luật sư sẽ gửi cho quý vị nhé, gửi cho công ty bảo hiểm của người gây ra lỗi và cả công ty bảo hiểm mà quý vị đang mua luôn. Tại sao lại phải có công ty bảo hiểm của quý vị trong khi quý vị không có lỗi? Bởi vì là những cái trường hợp xảy ra là cái người gây ra lỗi của mình mua loại bảo hiểm tối thiểu rẻ quá, thì những cái thiệt hại về mặt tài sản cũng như là sức khỏe quý vị lại không được đảm bảo. Thì khi mà họ chỉ chi ra một cái số tiền là 25.000 tối thiểu theo tiểu bang Illinois á, thì công ty bảo hiểm của quý vị sẽ là người tiếp tục chi trả. Hoặc là trường hợp mà bên kia không có bảo hiểm, hoặc là bảo hiểm của họ hết hạn, họ không renew luôn, thì công ty bảo hiểm của quý vị sẽ là người trả hết cho những cái thiệt hại về mặt sức khỏe cũng như là xe cộ của quý vị bị hư hại ha. Rồi tiếp theo nữa là tại sao? Bởi vì là công ty bảo hiểm á, họ mỗi lần mà gọi cho quý vị á, thì thường chúng ta là tiếng Anh đối với những người mà rành thì Khai Nguyên không nói làm gì, nhưng mà bởi vì mình cũng sợ phiền phức, rồi sợ cái trường hợp của mình, cái ca của mình nó kéo dài thì mình hay nói giảm nhẹ đi. Nếu mà công ty bảo hiểm á, quý vị gọi lên, họ hỏi quý vị là về sức khỏe thì họ sẽ lưng có ok không, đầu có ok không, người có bị đau nhức gì không, thì mình cứ không sao, tôi không sao hết, tôi ổn. Nhưng mà sau đó 1 tháng, 2 tháng quý vị cảm thấy là lưng của mình đau nhức nhiều quá. Có những trường hợp quý vị đi tới những vị bác sĩ như là về hồi sức nè, hoặc là về xương khớp nè, mà quý vị chữa trị không hết được, quý vị phải có vào phẫu thuật hoặc là đi theo một cái treatment rất là lâu dài á, thì số tiền nó sẽ đội lên rất là nhiều. Có người vài trăm ngàn, có người cả triệu. Thì họ sẽ dựa vô cái câu khai đầu tiên mà quý vị đã khai khi gọi cho công ty bảo hiểm của người có lỗi á, quý vị nói không sao thì họ chỉ dựa vô cái đó. Và khi mà quý vị đòi đền nhiều tiền thì họ lại không có đòi, bởi vì là lúc đó họ đã hỏi rồi. Quý vị để ý là khi mà chúng ta gọi lên tất cả những cái công ty tư nhân á, họ sẽ nói một câu là quý vị đang ở trên cái đường line đó, họ sẽ ghi âm lại tất cả để có mục đích là huấn luyện nhân viên. Không có phải vậy đâu thưa quý vị. Nó là cái bằng chứng để sau này nếu mà quý vị có một cái lời khai nào nó đảo ngược lại với lúc đầu, họ sẽ lấy cái đó để đi ngược lại quý vị. Lúc đó là tôi đã hỏi rồi, nhưng mà anh khai như vậy thì sẽ dựa theo cái lời khai đó. Cái mục đích của công ty bảo hiểm là họ muốn kiếm ra tiền. Cách kiếm tiền của công ty bảo hiểm là sao? Là quý vị đóng nhiều tiền nhưng mà họ chi ra rất là ít. Họ mong là mình không bao giờ bị tai nạn, hoặc là nếu mà mình bị tai nạn thì họ sẽ giảm thiểu hết mức cái số tiền mà mình phải chi ra. Nên quý vị gọi lên như vậy á, thì quý vị sẽ là người bị thiệt. Cái chiếc xe đó thì nó dựa vào là cái định giá cái xe của mình hư hại bao nhiêu thì nó có bằng chứng đâu rõ ràng, nó dễ. Còn sức khỏe của mình không thể nào mình ước lượng là mình khỏe hay là mình không khỏe, mình nói lúc đó. Thì thay vì vậy quý vị hãy gọi cho luật sư. Chỉ cần là luật sư trong ngày hôm đó quý vị bị tai nạn luôn thì họ sẽ là người đại diện cho quý vị. Quý vị sẽ không có bị làm phiền, không có bị công ty bảo hiểm cứ gọi rồi hỏi tới lui nữa. Quý vị chỉ cần nói một câu đơn giản là hãy gọi cho luật sư của tôi.
thì bên thông tin về luật sư, công ty bảo hiểm hai bên đều đã có hết rồi, nên quý vị được bảo vệ hoàn toàn và không bị gây phiền hà gì bởi những cuộc điện thoại đó nữa ha. Công ty Across Law Firm thì có người Việt của mình sẽ giúp cho quý vị luôn. Đơn giản, số điện thoại dễ nhớ là 773-906-9999 ạ. Okay, so as you say, please don't call the car insurance company. The insurance company, right? Yeah. After the accident. So, how about the medical treatment? I need to get the treatment right after that, or I have to wait until I get hurt? If you're injured in an accident, you should get treatment right away. It is that simple. And the reason it's so important is following the importance of a police report. In the police report, it will mark down whether anyone was injured or not. And so the at-fault driver's insurance company, anytime they get a case and the attorneys reach out, they say, do you have the police report? And they look at the police report to try to figure out who's at fault. And then once they figure out that they're insured, the at-fault driver's at fault, they then say, was anyone injured? And the police report will say if injuries were reported. And then the next thing they will look at is, okay, did anyone get treatment? Okay. The longer you wait after a car accident to get treatment, if you are injured, the worse it is. So I do this all the time where I'll just tough it out. I'm fine. I'll go to the doctor in a few days. Every single day you wait to get treatment minimizes your ultimate settlement because the insurance companies think this. If your case goes to trial, the jury will think this. If you're injured, you need to get treatment. If you're not getting treatment, people don't think you're injured. And when I say people, I mean insurance companies, juries, and all of that. So if you're injured, go get medical treatment. Very simple. And also, you want to get better. Right. Yeah. It's like sometimes your injuries couldn't be seen by your eyes, right? You need to get the doctors and urgent care to like a physical check everything, and that you're gonna see you got injured inside or like is it inside or what? Yeah, so it's typically referred to as a soft tissue injury. Soft tissue, okay. Right. So obviously, if you break a leg, break an arm, break a like that's something you're going to get immediate treatment. But a lot of times, what happens in car accidents is people have whiplash. Like if you're rear-ended back, and your neck and your back, or maybe you hit your head on the steering wheel and your head really hurts. That could be a concussion, and you may not know for a few days. But if you just say, I'm going to tough this out, it really just diminishes what you'll ultimately settle your case for. And I think, we've had doctors on this show too, physical therapists, pain management doctors, orthopedic physicians, and they all say the same thing, that when you have a soft tissue injury like ligaments, muscles, after an accident you have so much adrenaline because you're scared about what happened, you're in the middle of the street, the police are there, it's nerve-wracking. You have so much adrenaline that you may not fully appreciate how hurt you are. So if you feel any pain, I mean, the woman who rear-ended me who didn't have insurance, I mean, it was like a bump and that was it. Like, it wasn't a big deal. So it's a minor hurts, a feeling. Just go to the doctor. Yes, just go, have it documented. And even if the next day, the next week, the next month, even if you get no other treatment, at least it's documented. Okay. What I always see is this. People get into a car accident, they go home, they wait a few days, they contact me and they say, I was in this accident, I wasn't at fault, the property damage is crazy, they're really, hit 30, 40 miles an hour, rear-ended. I said, oh man, it's terrible. How do you feel? I'm in pain. Did you get treatment? No. And so the first, it's very simple. If you feel remotely injured after an accident, just go get treatment. Okay. Yeah. Và câu hỏi tiếp theo đó là quý vị có cần phải đi khám bác sĩ hay là sức khỏe của mình cần được kiểm tra sau khi mà mình bị đụng xe, bị tai nạn xe cộ hay không? Thì câu trả lời của luật sư là có. Và luật sư đưa ra một cái câu khẳng định chắc nịch luôn là quý vị mà càng chờ đợi càng lâu mới đi khám sức khỏe đó thì cái cơ hội mà quý vị được đền bù thì càng lúc nó càng ít lại. Bởi vì đơn giản thôi thì công ty bảo hiểm hay là khi mà quý vị cần phải ra tòa đó thì bên bồi thẩm đoàn và họ sẽ coi như là nếu mà mình bị thương thì mình đã đi
đi chữa trị rồi, còn mà mình không đi chữa trị có nghĩa là mình không có bị cái gì cả. Đó là cách mà họ càng lúc càng giảm lại cái số tiền mà mình được đền bù á, khi mà mình là người đáng ra là phải được đền bù nhiều hơn. Đây là tâm lý của người Việt của chúng ta nói chung, đó là khi gặp như bản thân Khai Nguyên cũng vậy, đi ra một cái vụ tai nạn xe cộ đi, mình có rất là nhiều thứ xung quanh ha. Mình vừa bị đụng xe, mình cũng bị hoảng nè, gặp cảnh sát là mình sợ nữa, nên là những cái đau mà nho nhỏ đó mình quên hết trơn à. Trong khi Khai Nguyên là một người rất là sợ đau, nhưng mà có những cái nó làm mình bị lo lắng á, mình quên đi những cái đau nho nhỏ trên người mình. Tự như là quý vị mà bị đụng xe nặng, có máu hay là có gãy tay gãy chân gì đó, thì những cái đó là mình thấy được liền, mình biết liền. Nhưng mà những cái đau nhỏ hơn nhưng mà nó lại có mang tính nghiêm trọng, ảnh hưởng tới công việc trong cuộc sống của mình hàng ngày nữa, mà mình lại không thấy được bằng mắt thường. Ví dụ như là bị cổ nè, hay là bả vai nè, hay là lưng nè, rất là nhiều những cái ở bên trong nội tạng mà mình lại không có nhận ra được. Hay là quý vị cảm thấy đau đầu, quý vị chỉ tưởng là do mình đụng xe, mình sợ quá cái mình bị hoảng, mình nhức đầu thôi, nhưng có thể là trong cái một giây phút nào đó người mình đã đập tới nó bị trúng đầu hay là bị thương làm sao. Quý vị trước giờ cũng biết ha, nếu mà mình bị cái gì ảnh hưởng tới đầu của mình á, mà nó bị xây xát thì nó nhẹ, nhưng mà nó bị ở phía trong nó mới là nguy hiểm. Thì những cái trường hợp như vậy, dù có nặng nhẹ thế nào, quý vị có thấy đau nhiều hay đau ít, thì quý vị cũng phải cần được đi bác sĩ, cần phải được kiểm tra. Và đây là cái cách mà công ty bảo hiểm á, họ muốn quý vị là gì? Quý vị không có đi kiểm tra, quý vị coi nhẹ vết thương của mình để họ đền bù càng ít càng tốt. Luật sư thì đã làm rất là nhiều case rồi, và trước đây á, luật sư cũng kể cho quý vị nghe một vài cái ví dụ, đó là nhiều người họ nghĩ là cái vết thương của họ nó nhẹ quá hay là không thấy đau gì hết, họ cứ để qua ngày qua tháng, và tới lúc mà họ mới phát hiện ra cái cơn đau của mình có thể đi nguyên nhân một phần là do tai nạn xe cộ, thì tới lúc đó công ty bảo hiểm nó lại không có chịu đền nữa, hoặc là công ty nó sẽ chối đi chối đẩy. Đó nghĩa là trong thời gian qua mình làm cái gì chứ không phải là do tai nạn, thì họ lại không chịu đền, bởi vì là cái tai nạn đó đã xảy ra quá lâu rồi. Thì quý vị phải để ý nha, khi mà quý vị bị đụng xe là phải được đi thăm khám sức khỏe ngay lập tức ạ. Okay. So, what if my injuries are minor? As you said, should I get the medical treatment from the scene of the accident? Yes, even with minor injuries, get medical treatment right away. Preferably, you would go from the scene of the accident to an emergency room. I've handled cases where clients think my injuries are minor, and the point is you never know until you talk to a doctor. Yeah. And then you don't know how you're going to feel in 2 or 3 weeks. Hopefully your injuries aren't severe. But I've had so many cases, in one case in particular, so I've been practicing for over 17 years. Yeah. This March I'll have had my firm for 10 years. And one of the first thank you. I made it. One of the first personal injury cases I handled, my client was in an awful rear end accident. His car was totaled. Fortunately, he didn't feel he thought he had minor injuries. His back was just a little sore, not a big deal. It doesn't make sense if your car is Right. total and you feel nothing. Right. He was lucky, at least at that point. He went from the scene to the emergency room. The ER doctor gave him pain medicine, anti-inflammatory, said follow up with your primary care physician. Yeah. He followed up with his primary care doctor a week later. And the doctor said, yeah, let's see how you are. Come back in a few weeks. Came back in a few weeks. Nothing major, just sort of back issues, hurt, whatever. And he was told to do physical therapy for a couple of months. And so his treatment was very conservative for the first few months. Things started getting exponentially worse months after the accident. And he ultimately had fusion surgery on his back. Now, had he not done anything in the beginning, the insurance company could have said anything could have caused that. Right. He was actually a laborer. He did manual labor. He was like roadside construction work. So if you don't get treatment right away, even if it's minor, the insurance company will say, well, how do we know that's from the car accident? Right. Did you fall a week later? Did you get hurt on the job? Anyway, it was with State Farm. He got surgery, and the moment he had surgery, they turned over the full policy. So it's a real life example of someone who's in a significant accident. The injury seems minor, but things progressively get worse. Conservative treatment doesn't work, and the guy had surgery. Fortunately, after surgery, he's doing much better.
Yeah. But had he not gotten treatment right away, State Farm might not have paid the full policy. I see. Alright. Vâng, thưa quý vị, một câu hỏi Khai Nguyên vừa đặt ra cho luật sư và luật sư cũng đưa ra một cái ví dụ thực tế. Đó là quý vị nghĩ là nhiều khi mình bị thương nhẹ quá hoặc là mình không có đau gì mấy, mình lại không đi gặp bác sĩ, thì những trường hợp đó xử lý như thế nào? Thì luật sư luôn nhắc đi nhắc lại, có nhẹ hay nặng hay là quý vị cảm thấy là đau ít hay đau nhiều, quý vị cũng phải đi gặp bác sĩ để được kiểm tra kỹ lưỡng nhất có thể. Trong 17 năm luật sư hành nghề và 10 năm mở công ty Across Law Firm thì luật sư đã làm một cái trường hợp mà luật sư vừa mới kể, là người này làm công nhân như là làm construction hay là làm nhà cửa, quý vị biết là cũng là công việc nặng đúng không? Đó là Khai Nguyên kể về background của anh đó thôi. Vấn đề là anh này bị đụng xe và trong những cái tuần đầu tiên á, thì ảnh thấy là mình cũng không có bị đau gì mấy. Khai Nguyên biết cái điều này á, một cái lỗi mà đồng hương của mình hay gặp phải đó là khi mà đã liên lạc với luật sư rồi, luật sư cho mình một cái danh sách những cái bác sĩ mình có thể tới thăm khám đó, thì họ đưa ra một cái phác đồ điều trị, quý vị lại không có theo sâu sát, mình một là có thể lười hoặc là lại bận công ăn việc làm gì đó hoặc là rất nhiều lý do khác nhau, mình lại đẩy lùi cái việc điều trị. Thì cái vị khách này cũng là như vậy. Trong cái khoảng thời gian đầu sau khi mà anh đi vô trong xe cứu thương, anh vô trong bệnh viện rồi, thì sau đó là họ đề nghị là anh nên đi theo bác sĩ gia đình của mình, nên thăm khám mỗi tuần hay là 2 tuần gì đó, thì anh này lại không có đi. Kiểu mà cũng bảo thủ, cũng hơi ngang, hơi lì nha, là không có muốn đi, có thể là công việc của mình bận quá. Thì sau một thời gian sau thì cái đau lưng của anh càng lúc nó càng nặng, thưa quý vị, càng lúc nó càng trở nặng. Và để quá lâu như vậy, khi mà bên công ty á, họ liên lạc với công ty bảo hiểm là anh này dùng bảo hiểm của State Farm, thì State Farm lại không có chịu đền. Lý do không chịu đền là sao? Thứ nhất là lúc đầu đã hỏi anh rồi, là anh bảo là anh không bị đau gì nhiều. Thứ hai đó là anh để quá lâu như vậy, khi mà họ nhìn vô cái công việc, cái nghề nghiệp của anh á, là làm về bên sửa nhà, sửa cửa đó, họ sẽ vin vô cái lý do là không biết cái đau của anh hiện tại á, là do cái gì, là do cái vụ tai nạn xe đó hay là do công việc, anh có bị té ngã gì trong sinh hoạt hay không. Họ bảo là trong một thời gian dài như vậy có thể rất nhiều những chuyện có thể xảy ra là nguyên nhân cho cái đau lưng của anh dẫn tới cái cuộc phẫu thuật đó, chứ không phải là do tai nạn xe. Thì chính vì vậy nên là Khai Nguyên vẫn phải tóm tắt lại, đó là quý vị có biết đau nhiều hay ít gì đó, mình là người thường thôi, hay bác sĩ gì cũng vậy, nhìn bên ngoài mắt thường mình không thể nào biết được là cái vết thương của mình là nặng hay nhẹ, nó có ảnh hưởng tới công việc của mình sau này hay không, nó có làm cho mình khó chịu, sinh hoạt có khó khăn hay không. Thì quý vị hãy cố gắng để ít thời gian ra đi thăm khám bác sĩ. Đó là cái điều mà luật sư luôn nhắc đi nhắc lại, để trên hết là bảo vệ quyền lợi cho mình. Ví dụ như là quý vị mà bị đau lưng đi, mà đau quá đau, quý vị phải phẫu thuật, thì quý vị biết chi phí bệnh viện ở bên này nó mắc đến như thế nào, đúng không? Thì quý vị cố gắng đi ngay từ đầu để được khám, để bảo vệ sức khỏe của mình là trên hết, và sau đó là được công ty bảo hiểm đền bù lại những cái tiền viện phí đó ha. Rồi, so instead of going in the ambulance to the emergency room, can I go to the urgent care? Sure. What's most important is getting treatment right away. And I understand if your back is sore and you don't want to go in an ambulance, go to the emergency room, sit there for several hours because fortunately you're not severely injured. It is okay to go to an urgent care. The whole point is as soon you want to go get treatment as soon as possible. Yes. And look, I totally get it. Where if your back is sore and you're going to pick up your kid after school, and if you don't pick up your kid, no one's going to be there. Yeah. I understand. Pick up your kid, go home, and go to an urgent care that night. Something needs to be documented as soon as possible after the accident that you got medical treatment. And then also keep in mind that, once again, we've talked about this a bunch, where you may think it's not a big deal. You're not a doctor. I'm not a doctor. You have no idea. Things could get exponentially worse. Maybe you hit your head on the steering wheel and you're like, oh, I have a headache. I'm going to take Advil. Well, like, what if you have a concussion? Right. And then you continue driving. These are all things that are can be figured out if you get treatment right away. So totally. There are urgent cares all over the place. The point is, go and say, I was involved in an accident. Here's where I feel pain. My wrist hurts, my back hurts, or, my head hit the steering wheel. So everything can be documented. Okay. And the reason that's so important is because those medical records will be evidence that we give to the at-fault driver's insurance company when it comes time to settling the case, because they're going to say, what are the injuries and what are the treatment? Yes. And if there's no treatment, there's no injuries.
Okay. at least according to State Farm. That's a statement in the policy, right? Yeah. So no treatment, no injuries. Yeah, and I mean, look, that's, I think just the public sort of thinks that as well. Juries certainly think about that, and I think people just, they look at personal injury cases like, real live examples where, if you just have bumps or bruises and don't get treatment, you're probably not injured. Right. But if you're taking the time to go to urgent care, taking the time to go to your doctor, people will think that you're injured, especially the insurance company. And once again, I always tell people this too. The whole idea is look at your treatment outside of a personal injury case. Like, don't worry about your case, don't worry about me, don't worry about State Farm. Take care of yourself and get better, Right. which is important. You first. Yes. Vâng, thưa quý vị, câu hỏi tiếp theo đó là thay vì quý vị mỗi lúc mà mình bị đụng xe như vậy mình gọi cho cảnh sát tới rồi xe cứu thương tới, mình không có lên xe được, bởi vì nhiều lý do khác nhau lắm. Luật sư thì bảo một lý do Khang Nguyên thấy rất là thích đáng luôn, đó là nhiều khi mình nghĩ mình lên xe cứu thương rồi mà trong khi mình không bị nặng nha, dĩ nhiên bị nặng là phải lên xe rồi, Khang Nguyên không nói làm gì. Trong khi mình không có bị gì nhiều mà mình vẫn còn ý thức đầy đủ đó, mà mình vẫn còn khả năng để lái xe được, thì họ phải cho quý vị lựa chọn là một là quý vị lên xe cứu thương đi bệnh viện, hai là quý vị được lái xe tiếp. Thì quý vị sẽ có nhiều lý do khác nhau, ví dụ như là mình phải đi đón con, đúng không, hay là pick up ai đó đang chờ mình, những chuyện quan trọng như vậy thì bắt buộc là mình cũng phải hoàn thành được cái công việc đó. Sau đó thì buổi tối hay là sau khi mà đưa con về nhà rồi, quý vị gửi con hay chẳng hạn, quý vị phải đi tới urgent care thay vì tới bệnh viện. Tới như urgent care thì Khang Nguyên nghĩ là hầu như một cái block đường hay là trong một thành phố nó phải mấy chục cái urgent care khác nhau. Quý vị thấy thuận tiện chỗ nào thì tới chỗ đó. Cái quan trọng mà luật sư luôn nhắc nhở là quý vị phải đi càng sớm càng tốt. Và thứ hai là quý vị được có những cái thông tin được lưu lại trên hệ thống của họ. Khi mà quý vị tới những cái urgent care, quý vị phải khai báo, ví dụ như là mình mới bị đụng xe, cái đầu mình bị đập vô trong vô lăng, hay là khi mà xe đụng thì cái cổ mình nó bị gập tới trước, bật ra sau, mình bị đau cổ đau vai, hoặc thậm chí là quý vị không có khai chi tiết cũng được, mà quý vị chỉ cần nói là mình bị đụng xe, thì họ phải check toàn bộ cơ thể của mình có bị ảnh hưởng gì hay không. Thì đó là quý vị có một cái record như vậy rồi thì khi luật sư mà làm việc cho quý vị thì họ sẽ gửi cái record đó lên công ty bảo hiểm của người gây ra lỗi. Dựa vào đó mà họ sẽ cho biết là quý vị sẽ cần phải điều trị được bao nhiêu lâu và chi phí như thế nào, để họ có thể là đi theo cái quá trình, cái case của quý vị, để họ nói là quý vị đã bị thương ngay từ đầu rồi và đã được có giấy tờ, đây là bằng chứng thế này này. Thì khi mà họ đòi lại cái tiền bồi thường thì nó sẽ có đầy đủ tất cả các chứng cứ để họ dễ nói chuyện hơn. Ngay cả như là công ty bảo hiểm, những công ty bảo hiểm lớn cũng vậy, họ luôn luôn tránh né cái việc là phải đền tiền bảo hiểm để thăm khám những cái viện phí, bởi vì đó là cái khoản tiền lớn rất là nhiều so với cái tiền mà quý vị bị hư hại xe. Khi mà quý vị có đầy đủ record như vậy rồi thì mình nói chính xác là mình bị đau, bị nhức, đau vai, đau cổ, đau tay, đau chân, đó là do tai nạn xe cộ, không có bị những cái trường hợp đáng tiếc giống như là cái người khách của luật sư lúc nãy Khang Nguyên vừa mới kể chuyện nha quý vị nha. Đó là tùy vào mình thôi, quý vị muốn xe cứu thương cũng được hoặc là vào urgent care cũng được, miễn là quý vị phải đi càng sớm càng tốt và tất cả đều được ghi chép lại đầy đủ. Đó là cái điều mà luật sư nhắc nhở. Rồi, vậy câu hỏi tiếp theo Khang Nguyên xin đặt cho luật sư đó là vậy nên chúng ta có cần phải cứ chỗ gọi là bệnh viện hay là urgent care đó nói mình là cần phải đi tới những bác sĩ chuyên môn hơn, ví dụ như là physical therapy hoặc là những bác sĩ về xương khớp, chỉnh hình hay là vật lý trị liệu, thì mình có nên đi theo hay không, hay là mình thấy một lần vậy là đủ rồi? Thì Nguyên sẽ đặt câu hỏi cho luật sư để luật sư trả lời như thế nào nhé. So should I get a follow-up treatment if I'm injured in a car accident after I go to the ambulance or urgent care? Yeah, this is equally as important, and this is where we really help out our clients. So I know how difficult it is for people to find doctors to get follow-up. Yeah. You call and you call your primary care physician and they say, we have an appointment in 2 weeks. Or you try calling a specialist and they say, oh, I don't have an appointment for 2 months. So we have a great network of various doctors, groups throughout the community who we work with, who we can refer our clients to. Obviously, if someone comes to us and says, hey, I have an awesome doctor, I'm comfortable, they're great, by all means, please go see them. What really happens most of the time is people contact us and say,
I have a family care physician, but I can't get in for 2 weeks. Or they say, my back is on fire, but I tried calling an orthopedic physician and they can't get me in for 2 months. We work with orthopedic physicians, we work with pain management doctors, we work with physical therapists. We have networks throughout Illinois, we have networks throughout Wisconsin, Indiana, and even if someone needs help, for example, we were just retained by a woman who is a truck driver, was involved in an accident in Illinois, but she was on her way to North Carolina for work. The accident was here, she hired us, and she said, hey, can you help me find an orthopedic physician in North Carolina? I don't know anyone out there, but I've immediately reached out to our network here, just like if someone asked me, hey, do you know a lawyer in North Carolina? I'd say, yeah, of course. So we reach out to our group here and say, hey, we represent this woman. Could you please refer us to someone out in North Carolina? And they said, yes, of course. What's great about the doctors we work with, who we can refer people to, is we get people in like within a day or two. Yeah. And once again, it's super important because you want to get treatment. You want to make sure you have consistent treatment. And then you just want to make sure that you're starting your treatment so you end up getting better. Like sometimes the longer you wait, the more of a recovery, the more you're injured. And so yeah, it's super important, and we help out our clients all the time. So by all means, if someone retains us, the first thing we will do is help them get follow-up treatment. Okay, thank you so much. Và câu hỏi tiếp theo như Khai Nguyên đã nói là liệu chúng ta có nên đi theo cái gọi là cái liệu trình hay là cái phác đồ của mà bác sĩ hay là những cái lời khuyên của luật sư, chúng ta có nên đi chữa trị như vậy hay không? Thì lúc nãy Khai Nguyên quên dịch một câu rất là quan trọng luật sư đã nói, đó là quý vị đi khám chữa bệnh không phải là quý vị quan trọng cái đồng tiền mà quý vị được bồi thường hay là bảo hiểm quý vị được đền bao nhiêu, mà quan trọng nhất của quý vị là gì? Đó là quý vị phải bảo vệ cho sức khỏe của mình, đó là quý vị phải xem thử là làm sao để mình không bị ảnh hưởng, làm sao để công việc của mình nó sau này vẫn chạy một cách trôi chảy, làm sao để cái sinh hoạt của mình nó không có bị ảnh hưởng sau cái vụ tai nạn xe cộ đó, thì quý vị phải nhớ đi thăm khám bác sĩ hoặc là đi điều trị y tế. Thì câu hỏi là khi mà đã có một cái liệu trình như vậy, có cái phác đồ như vậy thì quý vị có nên đi theo nó hay không? Thì dĩ nhiên là phải có nhiều khách hàng của luật sư cũng như là nhiều người bị đụng xe đó, thì họ bảo là họ có bác sĩ gia đình, họ có người bác sĩ trước giờ đã đi theo thăm khám họ bao nhiêu năm nay rồi, nhưng mà khi mà họ khi họ gửi qua một người bác sĩ chuyên môn về tai nạn xe hay là về xương khớp, về đau nhức hay là những người vật lý trị liệu đó, có thể là mất tới 1 tháng 2 tháng quý vị mới được gặp những bác sĩ này. Thì quý vị đừng có khó khăn, đừng có lo gì cả. Quý vị mà đã làm với văn phòng luật sư Across Law Firm rồi á, thì quý vị có thể liên lạc thẳng với luật sư. Luật sư có một cái gọi là mối quan hệ rất là rộng rãi trong cái ngành này, thì quý vị muốn gặp ai đó về chữa trị như thế nào, luật sư sẽ có một cái list rất là dài. Quý vị thấy ai mà quý vị thoải mái, thuận tiện, gần nhà, gần chỗ làm, quý vị có thể tới đó. Tất cả những nơi như là tiểu bang Illinois này, Indiana hay là Wisconsin, nhiều tiểu bang lân cận, luật sư đều có sự nối kết cả. Nên quý vị nếu mà thấy đau nhức hay là cần một người gì đó chuyên về mảng y tế thì luật sư sẽ là người giúp cho quý vị tìm một người phù hợp nhất. Luật sư cũng có kể ra một cái ví dụ về một cái case luật sư làm ở đây. Cô này là người lái xe tải nha quý vị nhé, ở North Carolina, nhưng mà cô bị gây tai nạn là tại ở Chicago này, nên là liên lạc với văn phòng luật sư và văn phòng luật sư là người bảo vệ cho quyền lợi của cô. Thì khi mà cô quay trở lại North Carolina thì cái hệ thống mối quan hệ của luật sư thì lại không có dưới đó, nhưng mà ông đã gặp và đã tìm hiểu rất là nhiều những vị bác sĩ hoặc là những vị luật sư bạn bè của ông trong partner với công ty, và họ đã tìm được một bác sĩ phù hợp với người tài xế này ở North Carolina. Đó là cách mà ông giúp đỡ cho tất cả những khách hàng của mình cố gắng làm sao để quý vị có thể được phục hồi sau cái vụ tai nạn xe đó tốt nhất về mặt sức khỏe lẫn tinh thần luôn quý vị. Ngoài cái chuyện là xe cộ ra, nó là một chuyện rất là nhỏ, chủ yếu là trong cơ thể của mình nè, bản thân mình nó có thực sự phục hồi hay không nhé. Đó là tại sao khi mà quý vị tới gặp luật sư thường là quý vị phải đi thăm khám rất nhiều lần, chứ không phải chỉ có một lần. Nhẹ thì không nói, nhưng mà có những cái quý vị phải mất nhiều thời gian hơn, thì quý vị phải cố gắng dành thời gian để sức khỏe của mình được hồi phục thật là tốt và thật là nhanh ạ. So why is it so important to get medical treatment right away if I'm injured? Yeah, so we've touched on this a bunch today, and this is one of the main topics I want to talk about today. Yeah. So one, take care of yourself. You want to get better,
And two, in order to maximize any type of settlement that you're going to get from the at-fault driver's insurance company, it is super important to get treatment right away, because that's what will convince State Farm, Allstate, Geico, all of these insurance companies that you are actually injured. We see it time and time again where people say, I'm going to tough this out. And that's great, but it's just going to diminish your settlement. So the idea is get better, and then also you will have evidence through medical records that you got treatment right away. You explained what your injuries are, you explained that you were in a car accident, and that will trigger the at-fault driver's insurance company to settle your case for the full value. It won't give them anything to nitpick about, like, oh, well, you waited a week, or oh, you didn't get treatment here, and they won't minimize your claim. Yeah. Ok, vâng thưa quý vị, vậy thì tại sao mà nó rất là quan trọng khi mà quý vị phải được khám bác sĩ ngay sau khi cái vụ tai nạn đó? Thì nãy giờ Khang Nguyên cũng nói tới, nói lui có nhiêu đó, nói hoài. Đó là quý vị ơi, quý vị phải quan tâm thứ nhất là về sức khỏe của mình, và thứ hai là gì? Quý vị có thể tối đa hóa cái tiền mà quý vị được bồi thường. Quý vị mà càng thăm khám bác sĩ ít, càng mà đi gặp bác sĩ càng ít, hay là quý vị cứ coi nhẹ, bàng quan với cái sức khỏe của mình, thì cái tiền mà quý vị nhận lại bồi thường đó, nó càng ít thôi, đơn giản là như vậy. Quan trọng đó là đầu tiên là bản thân quý vị có cảm thấy như thế nào, có hoàn toàn là khỏe mạnh như là trước khi mà bị đụng xe hay không. Và thứ hai, dĩ nhiên khi mà chúng ta bị đụng xe chúng ta lại muốn được bồi thường, đúng không? Thì quý vị dựa vào những cái đó, những lúc mà quý vị đi khám bác sĩ nè, những cái điều trị mà quý vị nhận được trong khoảng thời gian chờ đợi nè, càng nhiều hay là quý vị đi càng bao nhiêu, thì chúng ta mong đó là mình mỗi lần bị tung xe thì không bị gì, nhưng mà thực sự có những cái nó nằm ngoài cái sự dự đoán của mình, nằm ngoài con mắt thường của mình, thì quý vị phải cố gắng kiên nhẫn và gọi là mất thời gian một chút xíu để cái tiền xe của mình là cái tiền cái check cuối cùng của mình nhận về là tối đa nhất. Đây là một điều mà luật sư luôn nhắc nhở với tất cả quý vị nhé. Mình đừng có nói cho những cái vết thương, những cái đau của mình nó nhẹ đi. Mình phải cố gắng làm sao đó để cho người ta, công ty bảo hiểm đền mình một cách thỏa đáng nhất, là dựa vào gì? Dựa vào lời khai của mình, dựa vào những bằng chứng, những cái tất cả những cái record mà quý vị đi bác sĩ đó nộp cho luật sư, thì luật sư sẽ cố gắng cãi hay là thỏa thuận làm sao để cho cái số tiền đó cuối cùng quý vị nhận về thật là lớn nhất. Và so who pays for our bills and damages and expenses if I'm injured? Good question. So the at-fault driver. So the at-fault driver will pay for your damages. They will pay for your medical bills. They'll pay for all of your expenses. We will help out and make sure that while you're getting treatment and your case hasn't settled, we will make sure that your medical bills are getting submitted to your health insurance company. We'll make sure that the property damage claim is either handled by your own insurance or the at-fault driver's insurance. Most people have what's called medical payment coverage on their own insurance policy. Yeah. So these are the types of things that we also help all of our clients with in the beginning, because so you're in an accident, you call the police, you call a lawyer, you get treatment right away, you've done all the right things. Yeah. When you come to us then and hire us, we take care of everything for you. So we will make sure that property damage is paid for. We'll make sure that your medical bills are getting paid for. If you don't have health insurance, we will ask your doctors who we work with to put a lien on the file, meaning, hey, when we settle your case, you'll get paid out. And because of our relationships, the doctors we work with are okay. Yeah. So we take care of all of that stuff, because when people are involved in accidents, they're concerned about lost wages, property damage, medical bills, all of these expenses that add up, and we know all the moving parts and how to handle each one of them. And so, when we get back to your first question of the three things, call the police, get medical treatment, and hire us. Once you hire us, we help out with all of those bills, expenses, wages, and all of that. Yeah, thank you. Và một câu hỏi quý vị quan tâm nhiều nhất đó là rốt cuộc sau khi mà mình đi khám bác sĩ vậy, mình vào bệnh viện rồi, tất cả những cái điều trị y tế đó thì ai sẽ là người trả, ai sẽ là ngoài cái việc điều trị ha, rồi nếu mà mình đi làm mà do tai nạn xe cộ mà mình phải gián đoạn cái việc đi làm của mình mất nguồn thu nhập, thì những cái tiền đó là sẽ ai trả? Thì luật sư, nếu mà quý vị
đã thuê luật sư trong văn phòng luật sư Across Law Firm thông qua anh Quý Ngọc qua số là 7739069999, thì cái điều mà quý vị không còn quan tâm nữa đó là tất cả những cái chi phí này luật sư đều có thể lo cho quý vị bằng cách là họ liên lạc với công ty bảo hiểm của cái người gây ra lỗi, bảo hiểm của quý vị, bảo hiểm sức khỏe của quý vị luôn. Đối với mà đồng hương nào mà không có bảo hiểm sức khỏe thì với những cái sự mối quan hệ liên kết lâu năm trong ngành, luật sư sẽ nhờ những người bác sĩ mà giới thiệu quý vị đi khám đó, họ sẽ book cái link. Cái link có nghĩa là sau khi mà quý vị đã thăm khám xong hết rồi mà quý vị được nhận cái tiền settlement cuối cùng thì những vị bác sĩ này sẽ được trả tiền sau. Họ không có đòi quý vị, họ không có đi theo quý vị mà anh thiếu cái này bao nhiêu, không có đâu. Họ sẽ kiên nhẫn chờ đợi bởi vì là có mối quan hệ làm ăn lâu năm với văn phòng luật sư Across Law Firm. Thêm nữa là đối với cái chiếc xe của quý vị đó thì trong một khoảng thời gian rất là ngắn, từ 1 tuần, 2 tuần thôi, hay là thậm chí chỉ trong vài ngày, ở bên phòng luật sư sẽ không có trả cái phần tiền này và sẽ giúp cho quý vị có một chiếc xe hoàn thiện, bảo đảm cho sự an toàn của quý vị khi mà lưu thông trên đường để quý vị đi làm hoặc là tiếp tục những sinh hoạt bình thường trước đã. Còn về mặt sức khỏe y tế thì quý vị cứ cố gắng, nếu mà quý vị phải nghỉ làm hoặc là quý vị phải bị mất một khoản thu nhập nào đó khi mà mình bị tai nạn, nghỉ ở nhà hoặc là đi tới bệnh viện chữa chạy á, thì bên công ty bảo hiểm của người gây ra lỗi sẽ giúp cho quý vị trả hết những cái khoản tiền đó. Nếu trong trường hợp mà công ty bảo hiểm của cái người gây ra lỗi mà nó còn thiếu, nó không đủ để chi trả những khoản tiền này thì luật sư tiếp tục đi theo công ty bảo hiểm mà quý vị đang mua, sẽ đền bù lại những cái khoản chi phí đó. Nên là cố gắng quý vị hãy mua bảo hiểm thật là tốt, càng cao càng tốt. Nếu như là quý vị cố gắng nghĩ là người ta mua tối thiểu thì những phần tiền còn lại của mình á, sẽ công ty bảo hiểm mình nó chi trả, lỡ mà nó thiếu thì sao? Thì quý vị nếu mà có khả năng kinh tế nó không phải là nhiều lắm đâu, nó không có chênh lệch nhiều, chỉ cần thêm 5-10 đồng, 15 đồng một tháng thôi á, là khi mà quý vị gặp chuyện đó là một cái sự khác biệt vô cùng to lớn. Công ty bảo hiểm của quý vị sẽ bảo vệ quý vị hết mình nhờ vào sự thỏa thuận của công ty luật sư Across Law Firm, chứ không phải quý vị đâu. Quý vị nói như thế nào công ty nó cũng không có chịu đền nhiều như vậy đâu ha. Okay, so after carrying all about like bills, damage and expenses for the customers, so how much your law firm will get from the settlement? Sure. So when people hire us in a personal injury case, we handle cases on a contingency fee. Yes. And this is important to know, and all personal injury attorneys handle cases on contingency fees. Yeah. What's different about us is our contingency fee is 1/3. Our contingency fee never changes, so whether we file a lawsuit, we go to trial, that fee never changes. There are firms here in Chicago that charge 40%. Yeah. There are firms that'll charge 1/3, and then once the lawsuit's filed, it's 40%. Once you go to trial, it's 50%. So this is something that does set us apart from a lot of other firms out there. We're 1/3, and we're always 1/3, and it doesn't change. And what viewers should know, what's important about a contingency fee is we bear all the risk, we do all the work, we pay for everything out of our own pocket, and the only time we get paid or reimbursed is if there's a settlement. Once in a blue moon, it doesn't happen often, we lose. In that situation, our clients never owe us a penny. Okay. So they can hire us for free. Our contingency fee allows us to get paid when the case settles, and we front all the costs. So there's so much to worry about when you're involved in an accident, and the one thing is when you hire us, you don't have to worry about our fees and costs. And I think that's really important because people are worried about lost wages and medical bills and property damage, and there's so many other things. And what's great is no one pays us a penny until we settle the case. Wow, that's nice. I know it, but I have to like express myself like I don't know anything. It's nice. Yeah, because normally everyone says, "Oh, lawyers are expensive. I'm not going to hire one." The first thing they think of the lawyers is expensive. Totally. Vâng, thưa quý vị, và câu hỏi cuối cùng để chốt lại cho chương trình ngày hôm nay đó là sau khi mà quý vị đã được điều trị, chữa chạy hết, sức khỏe của mình đã được hồi phục hoàn toàn bình thường rồi thì quý vị phải trả tiền luật sư như thế nào, đúng không? Thì đối với những văn phòng khác thì luật sư cũng có nói trong kinh nghiệm của ông á, là những văn phòng mà về tai nạn xe cộ họ có thể lấy là 40%, 50% cái tiền settlement sau khi mà cái case đó đóng lại. Nhưng mà đối với văn phòng luật sư Across Law Firm á, họ luôn luôn giữ một mức giá đó là 1/3 ở trong cái tiền settlement. Khi mà quý vị nhận được cái tiền đó rồi thì quý vị trả lại văn phòng luật sư 1/3. Một cái điều quan trọng đó là
Văn phòng luật sư Across Law Firm không có trả tiền quý vị khi mà họ giúp cho quý vị sửa chữa xe. Họ muốn quý vị có một chiếc xe để đi làm, sinh hoạt bình thường, và họ không trả cái phần tiền đó. Họ chỉ lấy 1/3 trong cái tiền cuối cùng là quý vị sau khi mà được thăm khám sức khỏe xong rồi á. Đó, và một điều nữa là quý vị không cần phải trả một cái đồng nào trước khi mà quý vị thuê luật sư cả. Sau khi mà quý vị nhận được tiền rồi thì luật sư mới nhận 1/3 đó. Trong cái trường hợp mà xui mà trước giờ rất hiếm khi xảy ra là lỡ may luật sư thua cuộc trong cái khi mà bắt buộc phải ra tòa để nói chuyện với công ty bảo hiểm á, thì quý vị không cần trả một cái đồng nào cả. Quý vị thắng thì quý vị chỉ cần trả 1/3, và thường là nó sẽ thắng, hiếm lắm không bao giờ thua cả. Nếu mà có thua thì quý vị cũng không cần trả đồng nào. Rồi tất cả những cái tiền chi phí như là quý vị cần phải đi ra tòa, nhiều văn phòng luật sư khác á, họ bắt quý vị phải trả tiền, thì những cái tiền này văn phòng luật sư Across Law Firm họ sẽ trả trước cho quý vị hết luôn. Tất cả những chi phí ban đầu họ đều là những người trả trước. Còn bên cái phần mà quý vị đi gặp bác sĩ hay là tới những văn phòng vật lý trị liệu hay gì đó, thì bên những cái văn phòng đó khi mà quý vị chưa có tiền á, họ sẽ làm cái link để lên cái đó thôi. Nên là quý vị cũng không cần trả tiền gì luôn cho tới khi quý vị được cái tiền xe mình. Đó là cái điều rất là quan trọng, Khang xin nhắc lại cho quý vị nhé. Quý vị thuê luật sư văn phòng Across Law Firm đừng lo ngại gì về cái chuyện chi phí cả. Không phải văn phòng luật sư nào quý vị cũng nghĩ tới chuyện là mắc tiền, hay là phải suy nghĩ có cần nhờ tới họ hay không, hay là tốn nhiều tiền quá, không phải đâu. Có thể đối với những văn phòng khác nhưng không phải là văn phòng Across Law Firm nhé. Và quý vị là đồng hương Việt Nam á, thì vui lòng hãy gọi đến số điện thoại của anh Quý Ngọc để được tư vấn dễ dàng hơn, thuận tiện hơn và cũng dễ trong việc giao tiếp hơn, là số 773-906-9999 ạ. Okay, thank you so much Mike for being here today, and I wish I would see you next week. Yes, we'll see each other next week. Thanks Yeah. for having me on. All right, thank you so much for your helpful information to the audience. Oh, sure. Yeah. Và cảm ơn tất cả quý vị đã lắng nghe chương trình ngày hôm nay nhé. Nếu mà quý vị thấy nó hữu ích thì có thể chia sẻ thêm cho bạn bè, người thân của mình trên trang Facebook cá nhân ạ. Cảm ơn quý vị đã lắng nghe và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình lần tới. Số điện thoại là 773 906 9999 773